cabo chứ không phải là cái gì cả. Thế tôi hỏi ông như bây giờ là ông tháo cabo tôi ra đúng không? Ông tháo cabo tôi ra đúng không? Thế nhưng mà nếu mà tôi không ở đây, ông tháo máy của tôi ra, tháo phụ tùng tôi ra, tôi biết làm sao, ông giải thích cho tôi nghe thế nào? Hả? Ông là quản lý cái gì ở đây mà bây giờ để xảy ra vấn đề như thế này? À, đây trả lời tôi. Bây giờ lý do tại làm sao anh tháo đồ xe tôi ra, trong khi đó xe tôi bảo hành anh bảo đến thứ bảy mới xong, giờ chưa có sửa chữa gì cả, tháo đồ xe tôi ra là như thế nào anh trả lời? Anh thứ bảy Hẹn tôi thứ bảy, xe vẫn để nguyên chưa gì cả mà tháo đồ xe tôi ra. xe làm nhiều anh. Hả? Xe thì đương nhiên là bây giờ tôi nói với anh là cái anh như thế này là tôi giờ tí nữa tôi mang xe tôi về, tôi không để ở đây nữa, tôi cũng không sửa chỗ của anh nữa. Đấy, thế nhưng mà bây giờ anh giải thích cho tôi lý do tại sao bây giờ anh tháo phụ tùng xe tôi đây. Đây các anh này là hãng Hanoi đúng không? Cái xe làm nhiều không? Sơn nhẹ nhiều đẩy nhanh rồi sau mãi thứ bảy ra cho anh nấu. Đẩy được sớm hơn, trao đổi với anh em đẩy sớm cho anh. Hôm nay thứ tư rồi. Em đi dự toán mai là sao để sớm cho anh. Mang lên cho anh xem có sơn nhiều. Đây giải thích cho tôi xem lý do tại sao tôi tháo ra. Còn giờ thì tôi mang xe về đi chỗ khác rồi làm, không làm gì nữa. Đấy là đương nhiên rồi. Đấy. Bây giờ các anh làm như thế thì làm sao còn lòng tin gì? Anh giải thích cái xem. Em có nói chuyện với anh rồi, này xin lỗi anh, cái mà việc thì cái xe kia nó Gabo chắc chưa về, anh em nó chắc nó mượn nó vào thôi. Đấy, vì chứ không phải là em bảo gọi điện cho anh thì chắc là quên anh em nó chưa gọi. Chứ còn thực ra không phải là đổi đồ cái gì cả, vì cái xe Cabo thôi. Thế nhưng mà đây tôi hỏi anh là bây giờ cái là em hoàn toàn nhận lỗi đấy, chứ không phải là đổi đồ gì cho tôi hỏi ông này cái vấn đề rằng là ông nhận lỗi thì là đương nhiên rồi đấy. Thế nhưng mà bây giờ tôi hỏi ông là thế đây là cái cabo, thế còn những cái phụ kiện khác mà bọn tôi không biết được gì sao? xin lỗi. Alo. Dạ vâng. Anh gọi chưa? Anh gọi bảo hiểm, anh làm bảo hiểm chưa? Anh bảo hiểm có định cho anh chưa? Vâng, có cái số hotline, có số hotline ở trên đấy, có số hotline anh gọi tôi bảo hiểm của em cái, để bảo hiểm thì giám định của em đang bảo thì em làm cho em. Vâng vâng đúng rồi, vâng có số hotline ở bên ngoài đấy ạ. Vâng vâng anh thông báo. Dạ vâng. Dạ vâng ạ. Có nghĩa là anh giải quyết việc cho tôi nhanh cái đấy thì bây giờ tôi hỏi anh là nếu mà một cái nắp cabo tháo ra đúng không, anh bảo chuyển sang xe khác họ kia thì cái việc với tôi cũng mẹ nghe anh biết. Thế thì bây giờ là vào hãng làm việc, nguyên tắc điều đầu tiên là các anh làm không bao giờ được tháo từ xe nọ sang xe kia. Bây giờ các anh làm anh phải có đồ có nghề của anh chứ làm sao các anh tháo xe của ra sang lắp sang xe khác.
Bây giờ là vào hãng rồi, vào hãng thì bây giờ công sửa phần nào không sửa, tại sao ông tháo hết ra đi? Thế bây giờ còn máy móc các thứ tháo ra thì bọn tôi biết làm sao được hả? Thế nên tôi yêu cầu bây giờ là ông gọi ông giám đốc của ông đến đây giải quyết cho tôi xem rằng là Kia từ trước đến giờ vẫn làm như vậy à, vẫn cứ tháo từ xe nọ lắp sang xe kia thế à, đúng không nào? Bây giờ bọn tôi là người tiêu dùng, mẹ cái xe nó cả một tài sản thì đâu có phải không? Bây giờ mang ra ông tôi biết như thế thì tôi hỏi ông là làm sao? Đấy, ông trả lời tôi xem nào. Em nói rồi, lỗi thì thực ra thì này là cái mà là do chủ quan này, anh em gọi điện để nhờ anh, nhưng thực ra thì nó không có một cái gì cả, nó chỉ là cái xe thì anh cũng biết đấy, và thôi chứ nó không phải là đổi như thế nào cả. Thế nhưng mà tôi hỏi anh cái này, thế thì từ ở Kia từ trước đến giờ làm cần thì là anh cứ tháo từ cái nọ tháo sang cái kia, chứ còn bây giờ rà nọ kia tôi nói biết là các ông làm bây giờ công việc có đồ nghề các ông, đúng không nào? Em nhắc nhở anh em Nhắc lên cho bây giờ tôi nói cái nào. Thế nên trường hợp của tôi còn nhiều trường hợp khác như thế không hả? chỉ có trường hợp này thôi, vì chắc là anh em quên không gọi điện lại cho anh thôi, chứ còn người ta cabo thì nó không ảnh hưởng gì. Cái vấn đề là cabo nó không ảnh hưởng gì, tôi đồng ý, đúng không? Thế nhưng mà bây giờ cái vấn đề rằng là bây giờ xe tôi mang vào đây, cái nay ông tháo cái cabo, mai ông tháo cái khác thì ai người ta biết đâu được, đúng không? Sau này ví dụ ông có đổi máy, bồi tôi không may nó nhỡ, nó đưa xe ra đến thử rồi, đúng không? Thế bây giờ tôi hỏi ông là chỉ sửa mỗi cái đằng trước vậy thôi, một cái hiền làm sao một đến tận thứ 7 các ông sửa tôi, thế ông giữ xe lại để làm gì? Hả? Xe này anh biết cái lượng xe của em là đông. Cái lượng xe bây giờ lượng xe nó rất là đông. Em sẽ trao đổi với anh em để ưu tiên cho anh. Thực chất là tôi nói với ông này bây giờ ông gọi người lắp xe vào, tôi mang xe về, tôi không sửa ở đây nữa, chứ còn không có cái là anh em lắp gì cả. Thế nhưng mà tôi yêu cầu rằng là giám đốc ông gọi điện cho tôi.